Những tháng cuối đời NKT Nhật Dũng đau đớn phải ngủ ngồi. NKT Nhật Dũng chút hơi thở cuối lúc 20 giờ 35 phút ngày 19 tháng 5 tại nhà riêng ở Đồng Hới, Quảng Bình. Nhà thiết kế thời trang Nhật Dũng nguy kịch, bị bệnh viện trả về. NKT Nhật Dũng được đưa đi cấp cứu ngày 17 tháng 5 nhưng bác sĩ cho biết đã không thể cứu chữa nên cho về nhà ở Quảng Bình. Ngày 19 tháng 5, anh rơi vào hôn mê sâu, mất dần nhận thức, chút hơi thở cuối lúc 20 giờ 35 phút vào tối 19, nam, hưởng dương 42 tuổi. Chia sẻ với Việt Nam, nhà thiết kế, NKT, Nhật Dũng chị Võ Kiều Trang cho biết anh vào viện những đợt đầu tiên từ tháng 10 năm 2020. Khi ấy, những đợt đau không quá ghê gớm nên anh và mọi người đều chủ quan chưa không triệt để, cứ thấy đỡ được ra viện nên thấy yên tâm và tiếp tục vùi đầu vào công việc. Anh vẫn ra bộ sưu tập mới, ra Hà Nội và vào thành phố Hồ Chí Minh dự sự kiện, lên kế hoạch xây dựng hình ảnh cho một số ca sĩ, người mẫu. Có lẽ cả anh và mọi người đều không nghĩ rằng tình hình bệnh lại có thể tiến triển nặng nhanh như vậy. Vài tháng trở lại đây, NKT có những cơn đau nặng hơn, đau đến mức anh phải ngủ ngồi, cứ nghĩ lại hình ảnh anh phải ôm gối vào trước ngực và ngủ ngồi mà ai cũng ưa nước mắt, chị Võ Kiều Trang nói. NKT Nhật Dũng bên các người mẫu trong một chương trình. Cho đến lúc anh đi cấp cứu lần cuối cùng, anh cũng phải ngủ ngồi, vì nằm sẽ không thở được. Đến lúc gần mất, có con, các cháu, các bạn, chị gái anh thay nhau ngồi đỡ lưng để anh ngồi cho dễ thở, chỉ đến khi gần ra đi, anh mới nằm xuống giường. Còn nhớ, trước đó, mỗi lần lên cơn đau đầu, anh đau đến mức đập tay đập chân vào đầu, mắt nhắm nghiền, quay cuồng đầu óc, chị Kiều Trang nghẹn ngào cho biết thêm. NKT Nhật Dũng có 3 chị em, Nga, Đức, Nhật, chị Nga, chị Đức, NKT Nhật Dũng là em út. Theo quản lý Võ Kiều Trang, chị Nga gần anh nhất, ở cùng một nhà. Trong suốt thời gian anh bị bệnh, cả hai chị gái và bố mẹ, đặc biệt là chị Nga là người chăm sóc anh nhiều nhất. NKT Nhật Dũng sinh năm 1980 tại Quảng Bình. Anh thuộc số ít các NKT tiên phong đưa họa tiết di sản vào trang phục áo dài trình diễn tại nhiều sân khấu. Áo dài của anh từng xuất hiện trong chương trình mừng đại lễ kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội, Cả Nạ Vạn Quảng Bình, Festival áo dài Việt Nam. Bộ sưu tập cuối cùng của NKT Nhật Dũng là những áo dài thuộc chủ đề nỗi đau toàn cầu với thông điệp về phòng chống dịch COVID-19. Anh nghiên cứu trên nền vải cao cấp, màu sắc đặc biệt, họa tiết tái hiện sự lan rộng của dịch bệnh trên toàn thế giới. Thông qua BST, NKT muốn kêu gọi sự chung tay, đồng lòng từ dân tộc Việt Nam cũng như trên thế giới trong công tác chống dịch. Con số thương vong, số ca nhiễm mới của từng quốc gia như Mỹ, Italy, Pháp, thiệt hại kinh tế và đời sống người dân được thể hiện trên tà áo. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.